chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Món Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một chiếc túi cừu vô cùng dễ thương như thế này đây. Thì Mimi đã lên hướng dẫn 2-3 mẫu túi cừu trước đó rồi. Thì cái mẫu này là cái mẫu dạng túi tròn ha, vô cùng dễ thương và xinh xắn luôn. Cái này thì đựng được tiền lì xì hoặc là AirPods, son môi, nước hoa, mỹ phẩm nhỏ nhỏ xinh á, vô cùng đáng yêu luôn á các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi cừu này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc túi cừu dễ thương này nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn sẽ chuẩn bị len sợi tự do nha. Mình móc len Micoton cỡ len là khoảng 2mm và được xe từ 5 sợi ha. Và mình sẽ phối màu trắng với lại màu đen. Các bạn chuẩn bị cho mình kim móc là 3mm, kéo cắt len, kim khâu len, keo nến và hai hạt mắc 8mm nha. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần đáy túi. Các bạn sẽ tạo một vòng tròn, đưa kim móc vào, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Móc xong thì chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại và trượt mũi vào trong chân móc đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân bên cạnh cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cho mình thêm 4 lần nữa ha. Mỗi chân chúng ta sẽ móc là 2 mũi móc đơn cùng một chân đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta có 12 chân móc ở hàng móc thứ hai này ha. Trượt mũi và kết hàng. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này cho mình đến cuối hàng luôn ha. Một đơn và hai đơn, một đơn, hai đơn, móc tương tự như thế đến cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ tổng số chân móc sẽ là 18. Các bạn chụp mũi và kết thúc hàng móc thứ ba, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân thứ ba, một mũi móc đơn. Và một cụm của chúng ta sẽ bao gồm 3 chân móc như thế này, một đơn, hai đơn và một đơn. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn nha. Một đơn, 2 mũi móc đơn cùng một chân và một đơn. Móc đến cuối hàng luôn. Kết thúc hàng móc thứ tư thì chúng ta có được là 24 chân móc. Chúng ta sẽ chụp mũi vào chân móc đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm với một mũi móc xích. 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. 1 2 3. Chân móc thứ tư, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng, 3 lần một đơn và một lần hai đơn. 1 2 3. Chân thứ tư, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 5 rồi và tổng số chân móc hiện tại sẽ là 30 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi kết hàng, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 6. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, một mũi móc đơn. Chân thứ ba này chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Hai chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi móc đơn. Bây giờ một cụm của chúng ta sẽ bao gồm 5 chân móc và chúng ta sẽ móc như thế này, 2 lần một đơn, một lần hai đơn và 2 lần một đơn ha. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn. Một đơn, 2 mũi móc đơn của một chân, rồi tới một đơn và một đơn. Như vậy là đã xong cụm thứ hai. Các bạn sẽ làm thêm cho mình 4 cụm như thế này nữa nha. Kết thúc hàng móc thứ 6 thì các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng. Chúng ta có được là 36 chân móc. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 7. Bây giờ 5 chân móc đầu tiên chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Chân móc thứ 6 các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân.
Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn. 5 lần một đơn và 1 lần hai đơn. 1 2 3 4 5. Ở chân móc thứ 6 này, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi các bạn sẽ móc thêm 4 cụm như thế này nữa nha. Kết thúc hàng móc thứ 7 thì chúng ta có được là 42 chân móc. Các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, kết thúc hàng và móc lên một mũi móc xích đi ha. Ở đây là mình đã móc sẵn mấy cái mảnh để trang trí nè. Cái này là chúng ta sẽ dán cái phần con mắt vô trong đây và có thể là thêu miệng tùy thích ha. Còn cái này là hai cái lỗ tai màu đen, ở cái lồng ở phía trong là màu trắng. Thì cái này sẽ móc giống như là ở phần đáy túi nè các bạn. Mình sẽ ghi note, ghi chú lại ở trên màn hình ha. Ví dụ như cái này thì chúng ta sẽ móc 7 hàng y gan như là màu trắng vậy đó. Còn cái này thì chúng ta sẽ móc 4 hàng giống cái màu trắng. Còn một hàng thứ 5 thì chúng ta móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Còn cái này thì móc 3 hàng giống màu trắng. Cái hàng cuối, hàng thứ tư thì chúng ta móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Còn hai con mắt thì chúng ta làm 2 hàng giống màu trắng ha. Rồi mình sẽ ghi note trên đó để cho các bạn dễ dàng các bạn móc. Một lát nữa khi mà móc xong cái này là chúng ta sẽ trang trí luôn à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm hàng móc đầu tiên của cái phần thân túi ha. Các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Ở hàng móc đầu tiên này chúng ta sẽ móc vào cái chân móc ở phía bên ngoài. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo mũi hạt bắp. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái nhánh bên ngoài của cái chân móc đầu tiên, kéo len qua thực hiện cho mình một mũi móc kép. Móc thêm 4 mũi móc kép nữa vào đây. 2 3 4. Rồi thêm một mũi nữa là 5 mũi ha. Trong chân móc đầu tiên chúng ta sẽ có là 5 mũi móc kép để chúng ta sẽ tạo hạt bắp. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, kéo cái cọng len, đồng thời kéo nó lại, khích lại nhỏ thôi, rồi kéo nó qua cái chân đầu tiên ha. Đây được gọi là mũi hạt bắp nè. Chân móc kế bên các bạn sẽ móc vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài, móc một mũi móc kép. Ở chân móc kế bên các bạn sẽ tạo cho mình là một mũi hạt bắp ha. Một mũi hạt bắp bao gồm 5 mũi móc kép. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ kéo nó lên như thế này, đâm kim vào chân móc đầu tiên, không có tính chân mũi móc kép này ha. Và chân móc đầu tiên của cái cụm này nè là chân này, 1 2 3 4 5 này nha. Rồi các bạn sẽ kéo cái cọng len này qua, chúng ta được một mũi hạt bắp thứ hai. Kế bên mũi hạt bắp sẽ là mũi móc kép. Cứ một bắp một kép, một bắp một kép, các bạn sẽ móc tương tự như thế đến cuối hàng luôn nha. Và mình sẽ làm mẫu cho các bạn thêm một bắp nữa. 2 3 4 5. Kéo nó lên, đâm kim vào chân đầu tiên, kéo qua. Đó. Mũi móc kép này vẫn còn y nguyên này ha, đừng có đâm kim nhầm nha. Rồi các bạn sẽ móc một mũi móc kép vào chân móc kế bên. Các bạn sẽ lặp lại như thế cho mình đến cuối hàng luôn ha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi và chúng ta có được là 21 mũi hạt bắp cộng với 21 mũi móc kép, tương đương với 42 chân móc ha. Và bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này. Đây, chân móc đầu tiên nè. Rồi kết thúc hàng móc đầu tiên của cái phần thân túi. Những cái hàng móc phía trên chúng ta sẽ xen kẽ ha. Cũng giống hệt mũi móc là 21 mũi bắp với 21 mũi kép thôi, nhưng mà nó sẽ xen kẽ. Ví dụ như ở đây là mũi bắp đầu tiên rồi, thì ở hàng thứ hai này sẽ là mũi kép đầu tiên nha. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, đâm kim vào chân đầu tiên này, móc một mũi móc kép. Rồi tới cái chân móc thứ hai các bạn, chúng ta sẽ móc một mũi hạt bắp. 1 2 3
4, 5. Rồi chúng ta sẽ tạo mũi hạt bắp. Rồi kế bên mũi hạt bắp sẽ là một mũi móc kép. Và cứ luân phiên như vậy á các bạn. Một kép, một bắp, một kép, một bắp ha. Các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn. Và chúng ta sẽ lên thêm nhiều hàng móc nữa. Ví dụ như cái hàng móc lẻ thì chúng ta sẽ móc giống hàng móc thứ nhất của cái phần thân này. Hàng móc số chẵn thì chúng ta sẽ móc giống như hàng móc thứ hai ha. Cứ luân phiên giống như hàng móc 1, 2. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình khoảng 10 hàng móc nữa, rồi khoảng 8 hàng nữa cộng với 2 hàng mình đã móc nè, là cái chiều cao của cái thân túi là 10 hàng ha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc tới cuối hàng móc thứ 10 luôn ha. Cứ xen kẽ lặp lại hàng thứ nhất và hàng thứ hai nha. Sau khi các bạn móc xong cái phần thân túi á, thì chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và cắt len luôn nha. Sau khi cắt len xong thì các bạn sẽ xỏ qua kim khâu len, rồi đưa nó vô phía trong này và chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa đi ha. Còn dư bao nhiêu cái mình sẽ cắt bỏ luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu đen ra, chúng ta sẽ tạo hai cái dây gút ha. Móc lên cho mình một mũi, một cái nút thắt, móc lên khoảng 90 mũi móc xích ha. 2, 3, 4, 5. Móc xong 90 mũi móc xích thì các bạn cũng sẽ cắt len ha. Móc cho mình thêm một cọng nữa y hệt như cái cọng này luôn ha. Các bạn sẽ xỏ cái cọng len này qua kim khâu len ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cái chỗ kết hàng á, chúng ta sẽ để ra phía sau nha. Chỗ kết hàng của mình nó nằm ở chỗ này. Cái kết hàng không có thấy rõ luôn à các bạn. Rồi như vậy thì chúng ta sẽ kẹp nó như thế này ha. Đâm kim ở hàng thứ hai á, từ trên đếm xuống các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc mũi hạt bắp đi nè. Từ cái chân móc này chúng ta sẽ xỏ qua cái chân móc hạt bắp này, rồi chúng ta sẽ kéo cái len, rồi trừ cho mình một đoạn đó đi ha. Tiếp tục từ cái mũi hạt bắp này qua tới cái mũi hạt bắp bên đây, tiếp tục bên đây qua mũi hạt bắp này, rồi các bạn sẽ làm lần lượt như thế cho tới đầu hàng luôn ha. Mình đã làm xong rồi nè. Chừa lại khoảng cách của một mũi hạt bắp này ha, để hồi nữa chúng ta sẽ tính sau đi. Bây giờ các bạn sẽ lấy kim khâu, chúng ta sẽ làm cái cọng còn lại. Cọng còn lại thì các bạn cũng sẽ làm ờ, từ ở bên đây nè. Đây chúng ta sẽ đâm kim chỗ này ha, đi qua cái mũi hạt bắp bên đây, làm ngược lại, cũng chừa ra cho mình một cái đoạn len như thế này. Rồi xong rồi các bạn cứ làm theo cái đường cũ nè. Đó, chúng ta sẽ kéo cái cọng len này qua, cứ cái nào nó nổi ở bên trên thì chúng ta sẽ làm cái nổi, cái nào chìm thì chúng ta sẽ làm cái chìm nha. Rồi các bạn cũng sẽ làm tương tự như mình hướng dẫn cho tới ờ, cuối hàng bên đây luôn. Các bạn làm nó sẽ tới cái chỗ này, tới chỗ này thì các bạn sẽ đâm kim cho mình ở phía dưới đây nè, phía kế bên luôn ha. Rồi cái chúng ta sẽ đưa cái này lên trên đây, đưa vô chỗ cái mũi móc kép đó các bạn. Rồi xong cái từ chỗ này nè, từ chỗ cái đầu tiên này nè, các bạn đưa luồn nó qua bên phía bên này ha. Đó như vậy nha. Rồi các bạn sẽ làm tương tự tới cuối đầu bên đây đi.
Rồi mình đã làm qua tới bên đây rồi. Các bạn sẽ cột hai cái này lại ha, và quấn như thế này đi. Rồi quấn thêm một lần nữa nha. Rồi các bạn sẽ cắt len, bên kia các bạn cũng sẽ làm tương tự. Mình dời ở cái điểm này nè cho nó vô chính giữa đối diện cho với cái này luôn ha. Nè, nó sẽ giống như bên kia thì các bạn dời nó vô chính giữa rồi thì chúng ta kéo rút nó thì cái form túi nó đẹp hơn ha. Rồi các bạn sẽ cột lại cái đầu bên đây. Mình đã làm xong hai bên phần dây này nè, bây giờ chúng ta sẽ kéo rút lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dán cái phần mặt nó ở phía dưới này nè. Rồi để mình coi coi nếu mà coi 7 hàng nó ổn hay là 6 hàng ha. Rồi mình quyết định sẽ làm 7 hàng luôn đi, mình ốm thấy nó cũng ok ổn á các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ dán hai cái con mắt ở hai cái điểm này ha, bên đây và cái điểm bên này. Đây nè các bạn, dán nó vô phía trong ở chính giữa như thế này ha. Các bạn sẽ dùng keo nến á, dán cái phần trắng lên cái bề mặt màu đen như thế này luôn ha. Đây các bạn, mình đã ấy keo rồi, bây giờ mình chỉ việc dán vô thôi. Bên còn lại chúng ta cũng sẽ dán tương tự luôn ha. Bây giờ chúng ta sẽ dán cái phần tay cừu ha. Ờ, cái này màu đen này là mặt phải nè, cái này mặt trái, chúng ta sẽ bắn keo ở mặt trái nha. Rồi cái mặt trái của màu trắng á, thì chúng ta sẽ ốm vô trong đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắn keo nha. Đây mình đã bắn keo xong rồi nè, các bạn sẽ ốm màu trắng vô đây ha. Mặt phải màu trắng cho chúng ta sẽ quay ra ngoài như thế này. Rồi các bạn sẽ bắn keo ở dọc cái đường này 3 hàng. Sau khi bắn keo xong thì các bạn sẽ ốm cái này vô. Hai cái lỗ tai các bạn sẽ làm tương tự như thế ha. Và bây giờ chúng ta sẽ dán cái mặt cừu nè vô ở phía trong đây. Các bạn sẽ dán nó ở hàng thứ hai của cái phần thân nha. Đây, bắn keo hết cái chỗ này đi, rồi các bạn sẽ dán như thế này. Phần lỗ tai á, hai cái rãnh này nè, các bạn nhớ bắn keo rồi ốm nó lại luôn ha. Ốm xong rồi các bạn sẽ bắn keo ở màu đen ở phía bên ngoài, bắn keo dọc ở đây, rồi chúng ta sẽ ốm vô ngay đây ha. Hai bên thì các bạn sẽ làm hai bên, bên này và bên này. Rồi mình đã bắn keo ở phía bên này, và chúng ta cũng sẽ ốm qua đây và dán vô ha. Như vậy là mình đã hoàn thành được một bé cừu vô cùng đáng yêu như thế này đây. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Meme bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi cừu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.